Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của Tuyệt thế đường môn 2, cuộc đối đầu giao hảo giữa đội tuyển dự bị và đội chính thức đã diễn ra vô cùng thú vị. Điển hình là trong vòng thi đấu thứ hai, khi đối mặt với Mã Tiểu Đào, một hồn đế cấp 67 vô cùng mạnh mẽ, Hoắc Vũ Hạo đã hỗ trợ Lăng Lạc Thần, khiến nàng lập tức phóng thích ra uy lực của một hồn vương có cực hạn chi băng để đánh bay đối thủ. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Trong lượt đấu thứ hai, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông được Huyền Lão đổi vị trí cho Diêu Hạo Hiên và Giang Nam Nam. Với thực lực Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông hiện giờ không thể tiếp tục sử dụng Hoàng Kim Lộ nữa, vậy thì tác dụng của bọn họ sẽ yếu đi rất nhiều. Bởi vậy, mặc dù không thể cãi lời Huyền Lão, nhưng Đới Thực Hành và Lăng Lạc Thần cảm thấy bất mãn vô cùng. Nhìn về thực lực tổng thể, bọn họ hiện tại khó mà có thể chiến thắng đội của Mã Tiểu Đào. Tuy nhiên, ngay khi chiến đấu vừa bắt đầu, cảm nhận được kỹ năng tinh thần tham chắc cộng hưởng của Hoắc Vũ Hạo, những thành viên trong đội chính thức rốt cuộc cũng hiểu được vì sao lúc mình bị đánh bại như vậy. Thế nhưng, chưa dừng lại ở đó, Hoắc Vũ Hạo thật sự khiến bọn họ khâm phục và đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Ngay khi song phương chuẩn bị pha chạm, là một chiến hồn sư hệ khống chế, luồng khí lạnh của Lăng Lạc Thần lần trước lại một lần nữa xuất hiện. Lúc này, đối diện nàng là Mã Tiểu Đào, trên lưng đã xuất hiện đôi cánh phượng hoàng, một ngọn lửa màu đỏ rực khiến bầu không khí ở khu vực sát hạch nhanh chóng nóng lên. Đúng lúc này, đột nhiên Lăng Lạc Thần cảm nhận được có một đôi tay đang áp vào lưng mình, nàng thất kinh, suýt chút nữa tự mình phá vỡ hồn kỹ của mình. Sau lưng nàng chỉ có 3 người, mà người đứng ngay vị trí đấy dường như chính là Hoắc Vũ Hạo. Thấy vậy, nàng định quay lại mắng thằng bé kia một trận thì đột nhiên cảm nhận được trong cơ thể mình có cái gì đó thay đổi. Một luồng khí lạnh từ sau lưng nháy mắt truyền khắp cơ thể, năng lượng của nàng vốn có thuộc tính băng mà năng lực từ bên ngoài đang truyền vào cũng mang đến cảm giác tương tự. Cái khí lạnh đó khiến khí chất cả người nàng thay đổi hoàn toàn. Khoảng cách của hai bên càng lúc càng thu hẹp, thông qua tinh thần tham chắc cộng hưởng của Hoắc Vũ Hạo, Lăng Lạc Thần dần dần nắm bắt được tình hình mà bình tĩnh lại. Nàng thấy sau lưng mình đúng là Hoắc Vũ Hạo, có điều phía sau hắn hai tay Vương Đông cũng đang đặt sau lưng Hoắc Vũ Hạo. Vũ hồn của nàng chính là băng, là một vũ hồn nguyên tố hiếm thấy mà năng lực của nàng chính là khống chế băng. Sau khi cảm nhận được nguồn năng lượng kia truyền vào cơ thể, nguyên tố băng nháy mắt trở thành cực hạn nguyên tố băng. Loại cảm giác này đối với Lăng Lạc Thần rất thần kỳ nhưng cũng hết sức tuyệt vời. Tuy nàng không thể trực tiếp trở thành hồn sư có vũ hồn cực hạn nguyên tố băng, nhưng nàng tạm thời có thể phát huy ra uy lực của nó. Hơn nữa, còn là một hồn vương có cực hạn chi băng. Lăng Lạc Thần nhanh chóng sử dụng hồn kỹ thứ nhất biến ra pháp trượng, một quầng sáng màu trắng xanh từ trên người nàng khuếch tán ra bên ngoài, khiến bầu không khí vốn đang khô nóng lập tức biến mất. Không chỉ như vậy, luồng khí lạnh băng đó còn nhanh chóng như thủy triều, không ngừng khuếch tán đến ngọn lửa phượng hoàng của Mã Tiểu Đào. Dòng khí lạnh và ngọn lửa vừa mới tiếp xúc, ngọn lửa liền có dấu hiệu như vừa gặp một trận mưa to mà cháy nhỏ lại, còn luồng khí lạnh thì càng lúc càng khuếch tán dữ dội hơn. Từng cơn rét lạnh không ngừng phả vào mỗi người trong đội Mã Tiểu Đào, khiến tốc độ của bọn họ có chút chậm lại. Khoảnh khắc hồn hoàn thứ 3 trên người Lăng Lạc Thần bắt đầu lấy sáng, một luồng ánh sáng màu trắng xanh xuất hiện chính xác trên đỉnh đầu Mã Tiểu Đào. Ngay sau đó, nó liền hóa thành một ngọn núi băng vây lấy đối phương. Tuy nhiên, trước khi nó chạm được vào người Mã Tiểu Đào đã bị ngọn lửa phượng hoàng chặn lấy, cả hai đụng mạnh vào nhau rồi dừng lại. Nhưng ngọn núi băng đó không dễ bị phá hủy như trong tưởng tượng của Mã Tiểu Đào, nó chỉ bị rạn nứt một chút xíu, còn ngọn lửa của nàng lại dần dần bị nó áp chế. Trong đội chính thức, Mã Tiểu Đào không chỉ bằng mặt không bằng lòng với Đới Thực Hành mà quan hệ của nàng với Lăng Lạc Thần cũng không được tốt lắm. Một người thuộc tính băng, một người thuộc tính hỏa, băng hỏa kỵ nhau thì làm sao mà hòa hợp cho được. Trước đây, Lăng Lạc Thần còn từng cự tuyệt giúp đỡ Mã Tiểu Đào áp chế tà hỏa nữa, nếu không nàng cũng chẳng đi tìm Từ Tam Thạch làm gì. Xét về mặt tu vi, Mã Tiểu Đào vượt trội Lăng Lạc Thần một cách rõ rệt, vậy mà lần này kết quả hoàn toàn vượt ngoài dự đoán của nàng. Trên chiến trường, cơ hội luôn trôi qua rất nhanh, nhưng nếu nắm bắt được thì chắc chắn sẽ thay đổi được chiến cục. Và dĩ nhiên, dưới hào quang nhân vật chính của Hoắc Vũ Hạo thì đội của hắn đã nắm bắt được thời cơ và giành chiến thắng trước đội của Mã Tiểu Đào. Có thể thấy, đội nào có Hoắc Vũ Hạo có thể hạn chế hết thảy những hồn sư có thuộc tính băng, Lăng Lạc Thần là một trong những đệ tử ưu tú nhất của nội viện mà gặp phải Hoắc Vũ Hạo cũng không ngoại lệ. Có điều, nếu cùng một đội thì tình hình lại khác hẳn, Hoắc Vũ Hạo sẽ có thể giúp đỡ Lăng Lạc Thần tăng cường thuộc tính lên đến cực hạn. Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại các bạn!